Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nazi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Hôm nay, trong chủ đề truyện kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung, tôi xin gửi đến các bạn một nội dung vô cùng thú vị. Trong vũ trụ kiếm hiệp đa sắc màu của Kim Dung, thân pháp hay còn gọi là kinh công không chỉ là một môn võ công phổ biến mà còn là một yếu tố cực kỳ quan trọng, không kém phần quan trọng so với những môn võ công gây sát thương đầy uy lực. Bởi lẽ, cao thủ nào lại không cần phải di chuyển, bay nhảy nhỉ? Nhưng, bạn biết không, có những cao thủ đã luyện khinh công đến mức thượng thừa, tức là, thay vì suốt ngày chăm đánh nhau, họ đã luyện võ bỏ chạy thành thần, hoặc là khả năng leo trèo, né tránh của họ đã đạt đến cảnh giới đỉnh cao. Hôm nay, tôi xin trân trọng giới thiệu đến các bạn những nhân vật có thân pháp cũng như kinh công lợi hại nhất trong truyện kiếm hiệp của Kim Dung. Hãy chuẩn bị sẵn tâm lý để gặp gỡ những người bay của thế giới võ hiệp nhé. Bách biến quỷ ảnh và câu chuyện tập luyện khinh công đầy nước. Trong Bích Huyết Kiếm, bách biến quỷ ảnh là một môn khinh công đỉnh cao của phái Hoa Sơn, mà ngay cả những cao thủ cũng phải thèm muốn. Tuy nhiên, khi Viên Thừa Chí còn trẻ, Mộc Tang đạo nhân đã không dạy cho chàng môn khinh công tuyệt tác này. Lý do thật đơn giản, lúc đó, võ nghệ của Thừa Chí còn non choẹt. Học cũng chẳng ích gì, mà có học thì cũng chưa chắc đã hiểu được. Thế nhưng, thời gian thấm thoát thoi đưa, đến khi Viên Thừa Chí có hẹn ở Vũ Hoa Đài với Quy Nhị Nương vợ của thần quyền vô địch Quy Thân Thụ, cũng là nhị sư huynh của chàng, tình thế trở nên phức tạp. Biết rằng nếu Thừa Chí không ra tay thì Quy Nhị Nương sẽ không để yên, nhưng nếu đánh thật thì lại không ổn. Mộc Tang đạo nhân mới nghĩ ra cách mượn tay Ôn Thanh Thanh gián tiếp truyền thụ bách biến quỷ ảnh cho chàng. Dù võ nghệ không được tinh xảo lắm, nhưng Thanh Thanh lại có trí nhớ hơn người. Nàng còn tinh khôn đến mức hiểu rằng Mộc Tang truyền thụ cho mình chỉ là giả, còn truyền cho Thừa Chí mới là thật. Vậy là nàng chăm chỉ ghi nhớ từng câu khẩu quyết, từng động tác tay chân, thân pháp, vân vân, rồi đọc lại nguyên văn và biểu diễn cho Thừa Chí xem như một người thầy nhiệt tình. Sau khi được dạy kèm tận tình như thế, Viên Thừa Chí bèn suy nghĩ kỹ càng, đem hòa trộn trường quyền thập đoạn cầm của phái Hoa Sơn với bách biến quỷ ảnh, sáng tạo ra một môn võ tuyệt kỹ mới. Để luyện tập, chàng nhờ Tiêu Uyển Nhi và 10 vị sư huynh đệ của Kim Long Bang mỗi người xách một thùng nước đứng xung quanh võ trường. Chàng đứng giữa, rồi họ tạt nước vào chàng trong lúc chàng nhảy nhót luồn lách, tránh đông né tây. Kết quả thật ngoạn mục, sau khi mấy thùng nước đã tạt hết, chỉ có tay áo bên phải và chân trái của chàng hơi bị ướt mà thôi. Vậy đấy, Viên Thừa Chí đã thành công trong việc luyện tập môn khinh công đầy thách thức này, mà không phải ướt sũng như một chú gà rừng. Chỉ cần nhìn cảnh chàng né tránh những dòng nước, chắc hẳn ai cũng phải bật cười trước hình ảnh bóng ma trăm biến này. Cửu Thiên Nhận, thiết trưởng thủy thượng phiêu và khả năng đi bộ trên nước. Trong Anh hùng xạ điêu, Cửu Thiên Nhận là bang chủ của thiết trưởng bang, một nhân vật mà chỉ cần nghe tên thôi cũng đủ khiến người ta phải dè chừng. Với biệt hiệu oai phong thiết trưởng thủy thượng phiêu, ông nổi tiếng với hai tuyệt chiêu, thiết trưởng tức trưởng sắt và thủy thượng phiêu là môn khinh công đi trên mặt nước. Tưởng chừng chỉ có trong truyền thuyết. Nói đến khinh công, thiết trưởng thủy thượng phiêu của Cửu Thiên Nhận phải thuộc hàng cực cao thủ. Tuy nhiên, điều buồn cười là dù khinh công đỉnh như vậy, nhưng ấn tượng của người đời về ông lại chẳng phải là những cú bay nhảy siêu phàm, mà là những cú chưởng sắt cứng rắn như búa tạ. Điều này có lẽ cũng liên quan đến ngoại hình đồ sộ của ông, khiến người ta khó mà hình dung nổi cảnh ông phiêu nhẹ nhàng trên mặt nước. Nói về công phu thủy thượng phiêu, khi luyện đến cảnh giới thượng thừa, người sử dụng có thể đi lại trên nước như trên mặt đất. Thời còn trẻ, Cửu Thiên Nhận từng đấu với Chu Bá Thông, hai người bám đuổi nhau hàng vạn dặm, từ Trung Nguyên đến tận Tây Vực. Đến cả lão ngoan đồng với võ công cao siêu cũng phải chịu thua, không thể theo kịp nổi. Vậy đấy, dù sở hữu thân pháp điêu luyện đến mức có thể phiêu trên mặt nước như thần tiên, nhưng người đời lại chỉ nhớ đến Cửu Thiên Nhận với những cú chưởng sắt trứ danh, có lẽ là do ông có thân hình khó mà nhẹ nhàng chăng? Vi Tiểu Bảo, thần hành bách biến, và tài chạy trốn của kẻ lười biếng. Trong Lộc Đỉnh Ký, Vi Tiểu Bảo là một nhân vật nổi tiếng với biệt tài tháo chạy hơn là đánh đấm, mà bí kíp giúp gã thoát thân thần kỳ đó không gì khác ngoài môn khinh công thượng thừa thần hành bách biến. Môn võ công này xuất hiện đầu tiên trong cả Lộc Đỉnh Ký lẫn Bích Huyết Kiếm.
do Mộc Tang đạo nhân của Thiết Kiếm môn sáng tạo và sau đó truyền lại cho A Cửu, tức Cửu Nạn, rồi lại truyền môn khinh công này cho Vi Tiểu Bảo, nhưng có chút chỉnh sửa cho phù hợp với gã lười biếng này. Thần hành bách biến đứng đầu về khinh công trong thiên hạ, cần có nội công cao thâm làm căn bản. Nhưng với Vi Tiểu Bảo, người chỉ giỏi trốn chạy và cực kỳ lười biếng trong việc luyện công, Cửu Nạn chỉ trích ra phần không cần đến nội lực, rồi dạy cho gã vài chiêu thân pháp và bộ pháp. Dù vậy, bấy nhiêu cũng đủ biến Vi Tiểu Bảo thành chân dài số 1 số 2 trên võ lâm. Lạ thay, Vi Tiểu Bảo rất biếng nhác khi học các môn quyền pháp, trường pháp, chỉ học qua loa rồi bỏ đó. Thế nhưng, khi luyện thần hành bách biến, gã lại tỏ ra hết sức hứng thú, học một cách say sưa. Hễ có thời gian rảnh là gã lại luyện tập. Có lần, gã quyết tâm trở thành cao thủ khinh công trác tuyệt, bèn chạy trước và bảo Từ Thiên Xuyên, một tay khinh công cao thâm, đuổi theo. Ban đầu, Từ Thiên Xuyên còn đuổi kịp gã mấy lần, nhưng sau khi Cửu Nạn truyền thụ thêm những yếu quyết mới, gã họ Từ đã phải lắc đầu chào thua, không sao bắt kịp được nữa. Đến khi Vi Tiểu Bảo dùng môn này để đấu với Hồng An Thông, tình hình lại càng hài hước. Gã chạy quanh co, khi thì lảng sang mé đông, lúc lại chuyển qua mé tây, vòng vèo trên bãi cát như một con cá lóc. Nhiều lúc, Hồng giáo chủ tưởng như chỉ cần vươn tay ra là bắt được gã, nhưng dù rơi vào tình huống ngàn cân treo sợi tóc, Vi Tiểu Bảo vẫn thoát hiểm một cách khó tin. Thực ra, công phu trốn chạy của gã chưa đạt đến cảnh giới thần hành, nhưng phần bách biến thì đã được 3-4 thành rồi. Vì thế, dù là tay đại cao thủ như Hồng giáo chủ, cũng phải đuổi theo Vi Tiểu Bảo mãi mà không sao tóm được. Trong chương cuối, khi Vi Tiểu Bảo bị Hoành Hóa Đường, Hồng Hoa Hội bao vây, gã thi triển thần hành bách biến, chỉ 3 cái nhô lên hụp xuống đã thoát ra khỏi vòng vây của mọi người, xa đến 5-6 trượng, khiến bọn Thư Hóa Long giật mình kinh hãi. Thế nhưng, nếu nhìn kỹ thì khinh công của gã họ Vi chỉ đáng gọi là thần hành bách bò mà thôi. Đoàn Dự, Lăng Ba Vi Bộ và nghệ thuật trốn chạy tuyệt đỉnh. Trong Thiên Long Bát Bộ, nếu nhắc đến khinh công thượng thừa của phái Tiêu Dao, không thể không kể đến Lăng Ba Vi Bộ, một môn khinh công độc nhất vô nhị, vừa ảo diệu vừa thần kỳ. Sau Tiêu Dao tử, người lĩnh hội và phát huy đến đỉnh cao môn khinh công này không ai khác chính là Đoàn Dự, thế tử của nước Đại Lý. Đoàn Dự, với cái tính ham vui và thích khám phá, đã vô tình học được môn khinh công này trong hang động của phái Tiêu Dao. Từ đây, chàng bước vào con đường trở thành một trong những nhất đại cao thủ của thiên hạ, mặc dù sự thật là chàng không biết tí võ công nào. Nhờ có Lăng Ba Vi Bộ, Đoàn Dự chẳng những có thể tự tin giao đấu, mà còn đánh bại được Nam Hải Ngạc Thần, nhân vật đứng thứ 3 trong tứ đại ác nhân, rồi trở thành sư phụ của tên ác nhân này. Chưa dừng lại ở đó, trong lần tương ngộ với nhất đại kiêu hùng Kiều Phong, Đoàn Dự đã vô tình đọ sức chạy đua với vị cao thủ số 1 đương thời mà không hề tỏ ra kém cạnh chút nào. Chính Kiều Phong đã phải thừa nhận rằng, trong khoảng 10 dặm, thắng được Đoàn Dự thì không lấy gì làm khó, nhưng nếu chạy 30-40 dặm thì cơ hội thắng được chàng sẽ khó mà biết. Chạy đến 60 dặm trở lên thì mình thua là cái chắc. Chính từ cuộc đua này, vì mến tài Đoàn Dự, Kiều Phong đã kết nghĩa anh em với chàng, một phần cũng để giữ người bạn đồng hành trong những cuộc thi chạy tiếp theo. Vậy đấy, Đoàn Dự chàng công tử, hữu dũng vô mưu, nhờ có Lăng Ba Vi Bộ mà từ một chàng thư sinh yếu ớt, trở thành kẻ khiến người đời phải ngả mũ kính phục. Không phải vì võ công cao cường, mà là vì tài chạy trốn siêu việt. Điền Bá Quang cuộc đời dâm tặc, trong Tiếu Ngạo Giang Hồ, nếu nói về võ công thì Điền Bá Quang không hẳn là một cao thủ võ lâm hàng đầu, nhưng cũng không thể xem nhẹ được, vì lúc mới gặp lệnh Hồ Sung, tay lãng tử này còn phải lép vế trước y một chút. Sở trường của Điền Bá Quang, trước tiên, là khinh công thượng thừa, đến mức giang hồ phải tặng y cái biệt hiệu vạn lý độc hành. Lý do là ít người nào có thể theo kịp y, dù có đuổi theo cả ngàn dặm. Ngoài ra, tử lượng vô biên của Điền Bá Quang cũng là một điều khiến giới giang hồ phải nể phục đôi phần. Điền Bá Quang còn có một tuyệt chiêu nữa là phép khoái đao vô cùng lợi hại. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở đó thì y đã không nổi tiếng như thế, bởi vì ngoài võ công, họ Điền còn nổi danh là một tên dâm tặc khét tiếng. Chuyên đi hãm hiếp phụ nữ, giết người cướp của, nói chung là không việc xấu nào mà y không dám làm.
Chính vì thế, ngoại hiệu của y cũng dài lê thê, được gọi đầy đủ là Vạn Lý Độc Hành, Giang Dương Đại Đạo, Hái Hoa Dâm Tặc, Khoái Đao Điền Bá Quang. Họ Điền xuất hiện khá sớm trong bộ truyện Tiếu Ngạo Giang Hồ, và có thể nói rằng mọi biến cố trong cuộc đời của nam chính lệnh Hồ Sung đều bắt đầu từ cuộc gặp gỡ, hay chính xác hơn là đọ sức, với Điền Bá Quang. Với tài khinh công vô song của mình, họ Điền trở thành một kẻ bất khả chiến bại trong những cuộc truy đuổi, khiến cho người ta phải thán phục mà gọi y là Vạn Lý Độc Hành. Phép khoái đao của y cũng đáng sợ không kém, giúp y trở thành một nhân vật có số có má trong giới võ lâm. Có thể nói, nếu trình khinh công của Điền Bá Quang có chút cùi bắp thôi, thì chắc y đã lên bàn thờ ngắm gà khỏa thân từ lâu rồi. Trương Thúy Sơn, Nhất Hạc Sung Thiên, và những bước nhảy thần sầu. Trong Thiên Đồ Long Ký, Thê Vân Tung là một môn khinh công lừng danh của phái Võ Đang, được người đời ngưỡng mộ không chỉ vì cái tên oai phong, mà còn bởi những cú nhảy thần kỳ như chim hạc bay vút lên trời. Khi Trương Thúy Sơn sử dụng môn khinh công này, người ta thường gọi là Nhất Hạc Sung Thiên, cái tên thôi cũng đủ thấy độ chất của nó. Trong truyện, có lần Trương Thúy Sơn đã biểu diễn tuyệt kỹ này một cách ngoạn mục. Chỉ bằng một cú đạp chân phải vào vách núi, chàng mượn lực bay vọt lên đến 2 trượng, khoảng 6,66 mét, tựa như chim hạc nhẹ nhàng bay bổng. Dựa vào vách đá, chàng viết ra 24 chữ kinh điển trong tác phẩm Ỷ Thiên Đồ Long Ký: Võ lâm chí tôn, bảo đao đồ long, hiệu lệnh thiên hạ, mạc cảm bất tòng. Ỷ thiên bất xuất, thủy giữ tranh phong. Đến nỗi Tạc Tốn nhìn theo chỉ biết thở dài thốt lên, ta làm không được. Không chỉ Trương Thúy Sơn, mà cả Trương Vô Kỵ con trai của chàng cũng đã sử dụng môn khinh công này trên Quang Minh Đỉnh. Trương Vô Kỵ, hồi nhỏ đã theo cha, Thái sư phụ, và các sư thúc, sư bá học võ, tuy chưa chính thức học hết võ công của phái Võ Đang, nhưng mắt thấy tai nghe đủ nhiều. Giờ đây, sau khi luyện thành thần công Càn Khôn Đại Na Di, chàng muốn sử dụng võ công của môn phái nào thì đều có thể thực hiện ngay tức thì, không chút khó khăn. Vậy mới thấy, Thê Vân Tung không chỉ là môn khinh công giúp các đệ tử Võ Đang bay như chim, mà còn là một biểu tượng của sự tự do và uyển chuyển trong võ học. Cú nhảy vút cao ấy không chỉ làm nên danh tiếng của Trương Thúy Sơn, mà còn giúp cả hai cha con nhà họ Trương ghi dấu ấn không phai trong lòng người hâm mộ võ lâm. Đông Phương Bất Bại, cao thủ tốc độ, nhanh như điện xẹt. Trong Tiếu Ngạo Giang Hồ, Đông Phương Bất Bại là một nhân vật mà chỉ cần nhắc đến tên, người ta đã phải dùng mình vì tốc độ ra đòn kinh hồn của hắn. Nhân vật này, dưới ngòi bút của Kim Dung, không chỉ nổi tiếng với võ công thượng thừa mà còn với thân pháp nhanh đến mức không tưởng. Hắn tự phong cho mình danh xưng Thiên Hạ Bất Bại hay Võ Lâm Độc Tôn, để khiến cả võ lâm phải ngước nhìn. Và thật không may, ai cũng phải công nhận điều đó là đúng. Sau khi luyện thành Quỳ Hoa Bảo Điển, một môn võ công bí truyền đầy quái dị, Đông Phương Bất Bại đã sở hữu thân pháp nhanh đến mức người đời chỉ còn thấy tàn ảnh của hắn. Tại Hắc Mộc Nhai, một mình hắn đã đấu trên cơ với cả 5 đại cao thủ, Lệnh Hồ Sung, Nhậm Ngã Hành, Hướng Vấn Thiên, Thượng Quan Vân và Nhậm Doanh Doanh. Dù cả nhóm đã phát hiện ra yếu điểm của hắn, nhưng thân pháp của Đông Phương Bất Bại lại quá nhanh, đến nỗi những chiêu thức tấn công chỉ trúng vào tàn ảnh mà thôi. Đặc biệt, với Độc Cô Cửu Kiếm, Lệnh Hồ Sung có thể nhìn ra sơ hở của Đông Phương Bất Bại, nhưng cũng đành bó tay vì không thể theo kịp tốc độ của hắn. Nguyên nhân là bởi Quỳ Hoa Bảo Điển chính là hiện thân của chữ nhanh. Môn thần công này không chỉ giúp gia tăng nội lực, phòng ngự cực cao, mà còn khiến thân pháp của người luyện nhanh như ma quỷ, đến và đi tựa như tia chớp, không để lại chút dấu vết. Kim Dung đã mô tả trận chiến tại Hắc Mộc Nhai một cách sống động. Khi đám người Lệnh Hồ Sung vừa đến, họ nhìn thấy bóng hồng của Đông Phương Bất Bại thấp thoáng chuyển động. Chỉ trong tích tắc, Đồng Bách Hùng, một nhân vật vốn chẳng kém cỏi, đã ngã nhào xuống đất với 4 chấm đỏ rớm máu trên các đại huyệt. Mọi người đều biết Đông Phương Bất Bại cao thâm, nhưng không ngờ hắn lại có thể dùng mũi kim thêu nhỏ xíu đâm trúng 4 tử huyệt của Đồng Bách Hùng nhanh đến thế. Nếu không phải vì Dương Liên Đình bị uy hiếp khiến Đông Phương Bất Bại mất tập trung, có lẽ cả nhóm người Lệnh Hồ Sung đã thành ma dưới tay hắn rồi. Thế mới thấy, tốc độ của Đông Phương Bất Bại không chỉ là nhanh như điện xẹt, mà còn là nhanh đến mức chết người. Vi Nhất Tiếu, Thanh Dực Bức Vương
và khinh công đệ nhất thiên hạ. Trong Thiên Đồ Long Ký, Thanh Dực bức vương Vi Nhất Tiếu là một nhân vật cực kỳ quái dị, khiến người ta mỗi khi nghĩ đến liền sờn cả gai ốc. Được Kim Dung khắc họa một cách tài tình, Vi Nhất Tiếu không chỉ là một trong tứ đại hộ pháp của Minh giáo, mà còn nổi danh với khinh công vô địch thiên hạ. Lại thêm cái sở thích độc nhất vô nhị là hút máu người. Kim Dung từng khẳng định chắc nịch, Vi Nhất Tiếu là đệ nhất cao thủ về khinh công dưới ngòi bút của tôi. Quả thật, với biệt danh Thảo Thượng Phi, tức là có thể bay trên ngọn cỏ, khinh công của ông đã trở thành một huyền thoại trong giang hồ. Dù công lực của Vi Nhất Tiếu không thể sánh với Trương Vô Kỵ, người đã luyện thành Cửu Dương Thần Công và Càn Khôn Đại Na Di, hay với các cao thủ có nội công thâm hậu như Đoàn Dự, Hư Trúc, nhưng về độ xuất quỷ nhập thần, đến đi chớp nhoáng, thì Vi Nhất Tiếu chẳng khác gì quỷ mị. Nếu hỏi trong thiên hạ, ai là người có khinh công tuyệt đỉnh nhất, câu trả lời chắc chắn không cần phải suy nghĩ nhiều. Khinh công của Vi Nhất Tiếu không chỉ do cao nhân truyền thụ mà còn nhờ vào thiên phú bẩm sinh. Ngay từ khi sinh ra, cốt cách của ông đã dị thường, vậy nên khinh công tuyệt đỉnh của ông không chỉ đơn giản là kết quả của quá trình tu luyện mà còn do bản năng trời ban. Khinh công của ông đến nỗi Trương Tam Phong, vị đại tông sư võ học, cũng phải tấm tắc khen ngợi. Có lần, vừa mới ra trận, Vi Nhất Tiếu đã lập tức thách đấu khinh công với Diệt Tuyệt Sư Thái. Sau khi giành chiến thắng, ông cười ha hả một tiếng dài, lúc ấy cát vàng bay lên mù mịt, cuồn cuộn thành một đường dài uy mãnh, chẳng khác gì một con rồng vàng dài cả chục trượng, che khuất cả thân hình ông. Loại khí thế này, trong số cao thủ khinh công, tuyệt đối không có người thứ hai nào sánh nổi. Với khinh công, Thảo Thượng Phi, Vi Nhất Tiếu không chỉ là đệ nhất dưới ngòi bút của Kim Dung, mà còn là đệ nhất trong hầu hết các tiểu thuyết võ hiệp. Sự xuất quỷ nhập thần của ông khiến người đời kính phục, còn đối thủ thì chỉ biết chạy dài. Trên đây là ý kiến cá nhân về các nhân vật có thân pháp nhanh nhất trong thế giới kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Theo các bạn, có còn nhân vật nào Chúa được nhắc đến hay không? Nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này.